Xin chào bạn, thì trở lại với game Dropbuy. Các bạn không cần tốn nhiều thời gian đối với game này. Tuy nhiên để khai thác được cái Dropbuy token của game này, ví dụ là CBX, thì các bạn cần phải làm như thế nào? Thì trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn. Thì đầu tiên các bạn cần phải đăng nhập vô app hoặc là vô trên web. Sau khi các đăng nhập thì các bạn sẽ thấy giao diện như thế này. Thì các bước để khai thác cái đồng CBX trên cái game này như sau. Đầu tiên các bạn cần phải tìm ra được cái menu hay là cái chức năng mà nó khai thác CBX này. Thì đây là giao diện khi các bạn đăng nhập vào. Đầu tiên các bạn có thể thấy thì ở những phiên bản sau thì nó có thể khác một chút, tuy nhiên thì chức năng nó sẽ không có khác bao nhiêu. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là phần góc dưới bên trái này các bạn sẽ kích lên thì ở đây nó sẽ có nhiều cái tab vụ và các bạn sẽ view all lên. Thì view all lên thì nó sẽ có cái chữ My CBX này thì các bạn bấm vô My này nó sẽ hiện ra giao diện, không cần phải treo máy để đào, mà đây là một cái chức năng nó chuyển đổi giữa cái sản phẩm của các bạn nuôi trồng sang CBX, thì người ta gọi là My CBX, tức là khai thác CBX thông qua chức năng của game này. Thì các bạn bấm vào thì nó cũng ra chức năng này. Thì các bạn cũng có thể tìm được cái chức năng này ở trong nông trại bằng cách bấm vào cái ngôi nhà này. Ở phía góc bên này nó có một cái ngôi nhà như thế này. Các bạn sẽ thấy cái đồng CBX biểu tượng này nó quay tròn tròn, và các bạn bấm vào đây thì nó cũng ra cái giao diện mining này. Ngoài ra các bạn cũng có thể thấy được cái dấu mũi tên màu đỏ này. Các bạn bấm nó lên thì các bạn cũng sẽ thấy được cái chữ mining này. Các bạn bấm vô mining nó cũng ra giao diện để khai thác. Thì cái cơ chế khai thác của nó rất là đơn giản, đó là các bạn đốt, tức là dùng những cái vật phẩm mà các bạn nuôi trồng được thì các bạn chế biến nó thành cái CBX, tức là đánh đổi thôi. Đấy là toàn bộ cái bước 1. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn bước 2 để mining. Thì để mining thì các bạn cần phải có vô trong cái giao diện này. Thì đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn hai cái chức năng mining khác nhau. Chức năng thứ nhất là mining mà dạng là chỉ có CBX thôi, tức là các bạn sẽ đổi cái chiết khấu này, chiết xuất này các bạn đổi thành CBX. Cái mining thứ hai là cái mining asset. Thì khi các bạn vô nó cũng sẽ có một cái bài hướng dẫn đơn giản như thế này thôi. Thì các bạn bấm skip. Thì ở đây là các bạn phải bỏ ra Pemix với lại CBX, tức là Dropbuy token để đổi lại những cái con vật này. Thì những con vật này có con bán được và những có cái không bán được nha các bạn. Thì cái phần thứ ba này là cái mục mà hiển thị cái lịch sử các bạn đang khai thác. Các bạn muốn đào CBX thì các bạn vô cái tác vụ đầu tiên. Cái tác vụ đầu tiên này nó cũng chia thành hai loại. Loại thứ nhất là các bạn đào bằng cách burn, tức là đốt cháy đơn thuần thôi. Tức là một chiết xuất một duy nhất, nó không cần kết hợp. Nhưng mà có một loại thứ hai nữa là cái loại mà nó có kết hợp. Cái loại này nó có những cái tên gọi riêng như picnic bucket, pilot này, rồi patchy này, ten k. Đây là những cái loại mà các bạn sẽ thấy có bonus đây này. Các bạn sẽ thấy là cái gói mà kết hợp này nó sẽ có thêm bonus. Thì hai cái này khác nhau như thế nào thì các bạn sẽ để ý như thế này. Đầu tiên nếu như các bạn đốt một cách đơn thuần thì nó chỉ ra được một cái thôi. Đây. Ví dụ như các bạn có cái lồng vũ này, các bạn nhập số lượng vào đây, các bạn bấm nhập lên, hoặc là các bạn nhập lên. Đấy. Thì sau khi các bạn bấm My thì các bạn sẽ thấy được cái số CBX các bạn nhận ở dưới này. Các bạn bấm My thì ngay lập tức cái lịch sử của bạn nó sẽ có cái phần filter đang được burn, là quá trình mining bắt đầu. Đây là mining đang bắt đầu. Khi nào cái quá trình này kết thúc nó sẽ hiển thị màu xanh, các bạn bấm vào đây claim là được. Đấy là về đơn. Còn về đôi nó gọi là collection. Thì collection này là một cái tập hợp gồm nhiều cái chiết xuất khác nhau. Nếu như các bạn bấm vào một cái chiết xuất bất kỳ thì các bạn sẽ bấm vào cộng lên. Một bộ chiết xuất nó sẽ yêu cầu tất cả các nguyên vật liệu ở trong này. Các bạn cần phải đốt từng này cái nguyên vật liệu. Nếu như mà nguyên vật liệu nào nó không đủ thì nó sẽ hiển thị màu đỏ đây. Thì trước khi các bạn bấm cộng lên thì các bạn sẽ thấy được là đầu tiên các bạn hình dung là cái số phần bên trái này đang hiển thị là 0, là cái số lượng người ta cần yêu cầu để tạo ra được cái gói này. Và gói này sinh ra nó sẽ được CBX thêm bonus nữa. Rồi cái phần bên phải là các bạn thấy xiệt, sau cái xiệt này
gói số này. Thì cái phần này á, là cái số chiết xuất mà các bạn đang có. Thì khi các bạn bấm lên thì cái phần chiết xuất này nó sẽ tăng lên. Nếu như cái phần mà bên trái á, tức phần yêu cầu lớn hơn cái phần bên phải. Đây các bạn sẽ thấy ở đây có một mục đỏ này. Cái mục này lập tức là nó báo cho các bạn là không đủ cái nguyên vật liệu. Chúng ta sẽ không thể nào tạo được cái gói này. Rồi ngoài ra các bạn có thể chọn những gói khác. Đa phần thì nó có nhiều gói, nhiều loại khác nhau. Ví dụ như gói này thì các bạn có thể chọn lên vào cái phần Cbic cộng thêm ở đây. Đó, thì lập tức nó sẽ sang bên đây thì các bạn sẽ thấy là cái quality là 1 và bonus nó khá là cao. Thời gian là 11 ngày 8 giờ. Tương đương như vậy thì nó có nhiều gói khác nhau và các bạn cần phải sử dụng những cái chiết xuất khác nhau. Vậy thì cái gói nào có lời hơn và cái chiết xuất đơn này nó có thực sự có lời hay không ạ? Thì chúng ta phải tính toán. Thì mình cũng đã thực hiện một cái bảng tính giúp cho các bạn tính toán cái phần hạng mục này. Thì trong cái video này thì mình có thêm một cái sheet đó là My Profit. Đây là My, tức là mình tính toán lợi nhuận của cái việc khi các bạn mà đốt dạng single và collection. Thì single là dạng đơn. Đây các bạn thấy dòng xanh đây là tổng các bạn thu được khi các bạn đốt một lượng với cái giá đơn thuần như thế này. Thì ở đây nó có nhiều cái gói này các bạn sẽ thấy cái vùng mình quét đỏ đây này. Cái vùng này á, đây là cái vùng quét mình quét đỏ này. Cái vùng này nó sẽ có nhiều cái gói khác nhau và nó cần yêu cầu những cái nguyên vật liệu khác nhau. Thì ở đây nếu như mà mình đốt theo dạng như là đơn thì từng này nguyên vật liệu nó sẽ thu được cái con số là màu xanh đây. Và cái phần mà bonus thêm này mình sẽ để trên dấu ngoặc này luôn, trong phần này luôn. Ở phần dòng thứ hai này dòng màu đỏ này, cái dòng nền đỏ này. Đây là một cái dòng mà mình tính ra cái chi phí để sản xuất ra từng đống nguyên vật liệu là hết bao nhiêu. Thì rõ ràng các bạn có thể nhìn vào hai con số này, các bạn so sánh được là cái chi phí bỏ ra và cái lượng đốt thì nó lời hay là lỗ. Cái phần chi phí này thì các bạn có thể nhập ở phần bên cột B này, từ B2 cho tới B7 này. Các bạn có thể tải được cái trang tính này về và tự thiết lập riêng cho các bạn. Và cuối cùng thì đây là cái phần hai cái dòng màu đen này. Đây là hai cái dòng mà tính toán tỷ lệ giữa collection burn và single burn và collection burn trên code. Thì các bạn sẽ thấy là nếu như mà lớn hơn 1 á, thì nghĩa là các bạn đang có lời. Mà lời cao hay lời thấp á, thì các bạn sẽ nhìn vô cái số nào lớn hơn thì lời cao hơn. Đầu tiên là cái dòng 13 này. Cái dòng này sẽ thể hiện rõ ràng là gì? Collection burn và single burn thì cái nào có lời hơn. Rõ ràng là cái phần việc đốt mà dạng như các gói á, thì nó có lời hơn rất nhiều. Tuy nhiên thì nó tùy thuộc vào cái quá trình sản xuất và cái con vật nuôi của các bạn sẽ phải nhập cái thông số ở cột FG, EFG này. Tùy vào cái con vật nuôi các bạn sử dụng thì nó sẽ cần một cái config, tức là cái thức ăn ngô á, và cái nước là water, và cái số lượng sinh ra là bao nhiêu trong một chu kỳ. Thì như vậy thì nếu như một cái con vật sản xuất trong 2 ngày thì các bạn sẽ cần phải gấp đôi cái số mà nó hiển thị trong cái mô tả đó lên. Thì sau khi các bạn nhập cái giá ở bên cột bên này rồi nhập cái EFG này thì các bạn sẽ thấy được là cái con số ở bên dưới này nó sẽ thay đổi. Và đồng thời như vậy thì cái dòng 13 này nó cũng sẽ có thay đổi. Và các bạn sẽ thấy là cái gói nào nó sẽ có lời nhiều nhất. Thì tùy thuộc vào từng nông trại của mỗi người mà cái giá này thay đổi khác nhau. Cái dòng 14 là cái dòng mà các bạn sẽ thấy được là so với cái việc mà các bạn bỏ chi phí ra chăn nuôi á, thì các bạn thu về lợi nhuận bao nhiêu. Thì các bạn hiểu là thu về 1.0 á, nghĩa là các bạn hòa vốn. Còn nếu mà dưới 1 á, thì các bạn sẽ thấy là lỗ vốn. Thì đây là trong bảng các bạn thấy là nếu như các bạn đốt row này thì các bạn rõ ràng là thấy là nếu như các bạn burn ngay lúc này á, thì rõ ràng cái chi phí các bạn bỏ ra là đang lỗ, nên các bạn có thể xem xét từ từ hãng burn. Tương tự như vậy thì có những cái hạng mục ví dụ đồng khay đây, khay nó lợi nhuận tới 32%, 1.32 là 32%. Và các bạn có thể thấy được trong cái nông trại này ở cái mục manning. Thì những bạn nào mà không có đầy đủ các nguyên vật liệu á, thì các bạn có thể chọn cái
gói mà nó đơn thôi. Còn nếu như mà gói đa thì các bạn phải có đầy đủ các chiết xuất. Thì game Crop Buy này nó cũng có một cái phần gọi là video. Cái video này nó sẽ hướng dẫn các bạn sơ thôi, cơ bản. Thì các bạn có thể quay trở lại ngôi nhà, các bạn sẽ thấy được cái tutorial. Đây nó có một tutorial này. Thì các bạn sẽ thấy ở đây nó có nhiều cái video này, trong đó có video là My Civic này, đây How to My Civic. Nó cũng có những cái bài viết khác nhau. Ở đây các bạn có thấy là Civic Mining này, đây là cái hướng dẫn My Civic. Đây là khai thác Civic này ở dạng V1 là nó như thế này. V1 là cái dạng mà đang burn, single burn, tức là đốt bằng cách chiết xuất bớt đơn á. Còn cái Acid Mining 2 á, nó là cái gói mà chúng ta đang sử dụng ở gói thứ hai. Thì nó có hai cái này, hiện tại nó vẫn có hai cái, Burning V1 và Burning V2. Thì Burning V2 ấy thì nó sẽ nhiều hơn. Đây các bạn sẽ thấy là tới cái phần power này nè, từ cái này đổ về trước á, là single burn, còn từ cái picnic bucket đổ về sau á, là collection burn, tức là burning V2, còn từ cái power về trước là burning V1. Thì như vậy là cái video của mình cũng kết thúc ở đây, và cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Nếu như các bạn nào mà có ý định đầu tư vào game này thì mình nói trước là cái game này nó không phải là một cái game sinh lợi nhuận cao, nó chỉ dành cho những bạn nào đam mê dạng game này và muốn đầu tư nhưng mà vẫn muốn có tiền. Thực ra thì nó cũng không có nhiều tiền đâu các bạn, thậm chí các bạn phải bỏ ra tiền thêm thôi, nhưng mà nó sẽ tạo cho các bạn một cái động lực để các bạn chăm sóc những đồng cây hơn là so với những game mà các bạn chơi mà một thời gian rồi các bạn bỏ, nó không có ý nghĩa gì hết. Hơn nữa cái game này nó cũng không có tốn nhiều thời gian lắm, tuy nhiên thì nó không có miễn phí và nó phải đầu tư. Thì đấy là toàn bộ những chia sẻ của mình trong video hôm nay. Mình kết thúc video đây. Các bạn nhớ đăng ký kênh giúp mình, hoặc là theo dõi kênh cũng được. Các bạn có thể theo dõi fanpage hoặc là Facebook, mình thường đăng các dự án trên các trang đó.